Nếu có dịp sang Nhật Bản hoặc ăn một bữa cơm kiểu Nhật, bạn sẽ thấy một điều rất thú vị. Trong bữa ăn thường có một miếng gì đó trắng trắng, mềm mềm, nhìn đơn giản đến mức gần như chẳng có gì đặc biệt. Nhưng nó lại xuất hiện ở khắp nơi. Trong bát canh miso có nó, trong nồi lẩu có nó, trong những món chiên rán có nó. Thậm chí mùa hè, người Nhật còn on nó dưới dạng lạnh. Và nó chính là đậu phụ. Ở nhiều nước, đậu phụ chỉ là món phụ như cái tên của nó. Nhưng ở Nhật thì gần như nó lại là món chính, phải gọi là đậu chính mới đúng. Nhiều gia đình Nhật ăn đậu phụ gần như mỗi ngày, có hôm ăn canh, hôm khác ăn rán, hôm khác là ăn lạnh với nước tương. Nghe qua có vẻ lạ, vì nếu mà hỏi một người Việt Nam bình thường, ngày nào cũng ăn đậu phụ có ăn được không? Thì nhiều người chắc chắn sẽ lắc đầu, nhưng với người Nhật đó là chuyện rất bình thường. Vậy tại sao một món ăn đơn giản như vậy lại phổ biến đến thế ở Nhật? Muốn hiểu điều này phải quay ngược lại lịch sử một chút, vì đậu phụ ở Nhật không chỉ là đồ ăn, nó là câu chuyện của tôn giáo, địa lý và cả cách người Nhật nhìn nhận cuộc sống của mình. Khi nói về việc vì sao người Nhật ăn nhiều đậu phụ, nhiều người tưởng rằng đó chỉ là chuyện ẩm thực. Nhưng thực ra gốc rễ của nó lại nằm ở tôn giáo, cụ thể là Phật giáo. Chuyện bắt đầu vào khoảng thế kỷ thứ 6, khi Phật giáo được truyền vào Nhật Bản từ Trung Quốc và bán đảo Triều Tiên. Lúc này Phật giáo chủ yếu lan trong giới quý tộc và triều đình, nhưng theo thời gian, nó bắt đầu ảnh hưởng tới cả xã hội. Một trong những tư tưởng quan trọng nhất của Phật giáo là hạn chế sát sinh. Nói theo cách đơn giản dễ hiểu là không giết động vật để ăn thịt. Đối với các nhà sư thì điều này gần như là quy tắc bắt buộc, họ phải ăn chay hoặc ít nhất là tránh việc giết hại động vật. Nhưng điều đặc biệt là ảnh hưởng của tôn giáo này đã lan rất mạnh ra ngoài chùa chiền. Trong nhiều giai đoạn lịch sử, triều đình Nhật Bản không chỉ khuyến khích mà còn ban hành những sắc lệnh trực tiếp việc hạn chế ăn thịt. Một trong những sắc lệnh nổi tiếng nhất được ban hành vào năm 675 dưới thời Thiên Hoàng Tenmu. Theo sắc lệnh này, người dân bị cấm ăn thịt một số loài động vật như bò, ngựa, chó, khỉ và gà trong nhiều tháng của năm. Lý do được đưa ra để tránh sát sinh và giữ sự thanh tịnh theo tinh thần Phật giáo. Điều này nghe có vẻ hơi lạ nếu nhìn bằng góc nhìn hiện đại, nhưng vào thời đó nó ảnh hưởng rất thật đến đời sống. Trong xã hội Nhật Bản cổ, việc ăn thịt vốn đã không phổ biến như ở châu Âu, nhưng có thêm những sắc lệnh như vậy, thịt động vật càng trở nên hiếm hơn trong bữa ăn hàng ngày của người Nhật. Tất nhiên người Nhật vẫn ăn cá, Nhật là một quốc đảo nên cá luôn dồi dào. Các làng ven biển có thể đánh bắt cá mỗi ngày, nhưng cá cũng có giới hạn của nó, không phải ai cũng sống gần biển và việc bảo quản cá trong thời kỳ chưa có tủ lạnh cũng cực kỳ phức tạp. Những vùng rừng núi sâu trong đất liền thường không có nhiều cá tươi, vì vậy người dân vẫn cần một nguồn thức ăn khác để cung cấp năng lượng và chất đạm. Đó chính là lúc đậu nành bước lên sân khấu chính. Đậu nành vốn đã có mặt ở Đông Á từ rất lâu, nhưng khi tìm nguồn protein thay thế thịt tăng lên thì đậu nành mới trở thành nguyên liệu cực kỳ quan trọng. Từ một hạt đậu nhỏ, người ta có thể chế biến ra hàng loạt thứ ăn khác nhau. Ở Nhật, những sản phẩm từ đậu nành như miso, natto hay nước tương đều trở nên phổ biến. Trong khi đó, đậu phụ lại có vị trí đặc biệt. Ưu điểm của đậu phụ là rất dễ ăn, nó mềm, nhẹ, dễ tiêu hóa và có thể kết hợp với nhiều món khác nhau. Chính vì vậy mà trong các ngôi chùa, các nhà sư bắt đầu sáng tạo ra rất nhiều món từ đậu phụ để thay thế thịt. Trong ẩm thực chay của Nhật Bản, đậu phụ gần như là nguyên liệu chủ lực. Nhờ sự sáng tạo đó, đậu phụ không còn là một món ăn đơn giản nữa, nó trở thành một phần quan trọng trong văn hóa ẩm thực chay của Nhật Bản. Theo thời gian, những món ăn này không chỉ tồn tại ở trong chùa, người dân bắt đầu học cách chế biến đậu phụ từ các nhà sư. Lý do thì cũng đơn giản thôi, đậu phụ rẻ, dễ làm và ăn thì cũng rất là no bụng. Trong một xã hội mà thịt không phải lúc nào cũng có sẵn, đó là một lợi thế lớn. Dần dần các cửa hàng chuyên làm đậu phụ xuất hiện. Những người bán đậu phụ thường làm sản phẩm tươi mỗi sáng rồi mang đi bán ở trong ngày. Ở các thành phố lớn thời xưa như Edo, tức Tokyo ngày nay, người ta thậm chí còn quen với tiếng giao bán đậu phụ ở trên đường phố. Có thể nói rằng trong quá trình đó, một món ăn ban đầu gắn với chùa chiền đã dần trở thành thực phẩm phổ biến của cả xã hội. Đậu phụ từ một giải pháp thay thế thịt đã trở thành một phần tất yếu của bữa ăn thường ngày. Và đó chính là bước khởi đầu của câu chuyện. Từ những quy tắc tôn giáo tưởng như rất xa vời, người Nhật vô tình đã xây dựng một nền văn hóa ẩm thực kéo dài hàng trăm năm, nơi đậu phụ trở thành một trong những món ăn quen thuộc nhất của đời sống. Và còn một lý do thực tế nữa, đó là lý do địa lý. Nếu nhìn vào bản đồ Nhật Bản, bạn sẽ thấy phần lớn đất nước này là núi. Diện tích nhiều núi, đồng bằng thì ít. Điều đó có nghĩa là gì? Nghĩa là rất khó để nuôi nhiều bò hay cừu như ở châu Âu. Những đồng cỏ rộng mênh mông gần như không tồn tại ở Nhật Bản. Trong lịch sử, việc nuôi gia súc quy mô lớn ở Nhật không phổ biến. Thịt bò, thịt lợn là những thứ khan hiếm. Ngược lại, trồng đậu nành lại có lợi thế.
Cây đậu nành không cần diện tích quá lớn, lại dễ trồng và dễ bảo quản. Chỉ cần một lượng đậu nành không nhiều là có thể làm ra nhiều món ăn. Một mẻ đậu nành có thể biến thành hàng chục bánh đậu phụ. Nói nôm na thế này, nếu bạn có một cánh đồng nhỏ, trồng đậu nành sẽ hiệu quả hơn rất nhiều so với nuôi trâu, nuôi bò. Vì thế mà theo thời gian, đậu nành trở thành một trong những cây trồng quan trọng nhất của nông nghiệp Nhật Bản. Một điều thú vị nữa là đậu phụ rất hợp với phong cách nấu ăn của người Nhật. Ẩm thực Nhật có một triết lý khá đặc biệt, họ không thích làm món ăn quá đậm vị. Người Nhật thích giữ hương vị tự nhiên của nguyên liệu. Cá phải có vị cá, rau phải có vị rau và đậu phụ cũng vậy. Đậu phụ có vị rất nhẹ, gần như là trung tính, nhưng chính vì thế nó lại cực kỳ dễ kết hợp với các món ăn khác. Ví dụ dễ thấy nhất chính là canh miso. Trong bát canh miso của Nhật gần như luôn có vài miếng đậu phụ mềm, thấm nước dùng và ăn rất nhẹ nhàng. Một món khác rất nổi tiếng đó là đậu phụ chiên giòn rồi chan nước dùng nóng lên. Hoặc mùa hè người Nhật hay ăn đậu phụ lạnh, chỉ cần cắt miếng đậu phụ, thêm một chút nước tương, thêm hành lá và gừng là đã có một món ăn mát lạnh. Đơn giản đến mức nghe có vẻ không có gì, nhưng người Nhật lại rất thích. Ngoài chuyện lịch sử và văn hóa, còn một lý do rất thực tế, đậu phụ rất rẻ và rất lành mạnh. Đậu phụ được làm từ đậu nành, nước và một ít chất kết tủa. Quá trình này không phức tạp. Ngày xưa ở Nhật có nhiều tiệm nhỏ chuyên làm đậu phụ, buổi sáng họ cứ làm rồi bán. Vì nguyên liệu rẻ nên đậu phụ trở thành món ăn phổ thông, ai cũng có thể ăn được. Không chỉ rẻ, nó còn khá tốt cho sức khỏe. Nó có nhiều protein nhưng lại ít chất béo. Ngoài ra còn có canxi, sắt và nhiều khoáng chất khác. Trong chế độ ăn của người Nhật, đậu phụ kết hợp với cá, rau và cơm tạo thành một bữa ăn khá cân bằng. Nhiều nhà nghiên cứu dinh dưỡng cho rằng việc ăn nhiều sản phẩm từ đậu nành là một trong những yếu tố giúp người Nhật có tuổi thọ trung bình cao nhất trên thế giới. Điều thú vị là người Nhật không chỉ ăn một loại đậu phụ, họ có rất nhiều biến thể khác nhau. Có loại đậu phụ cực mềm gần như tan trong miệng, có loại cứng hơn để rán, có loại đậu phụ rán sẵn với lớp vỏ vàng bên ngoài. Thậm chí còn có loại đậu phụ sấy khô để được rất lâu, khi ngâm nước nó lại nở ra như đậu phụ bình thường. Nhờ vậy mà từ một nguyên liệu đơn giản, người Nhật có thể chế biến ra rất nhiều món. Đậu phụ có thể nằm trong bát canh nóng, trong nồi lẩu, trong món rán, trong một món ăn nào đó, thậm chí là trong món tráng miệng. Nói vui một chút là ở Nhật, đậu phụ giống như một diễn viên phụ nhưng thực ra đã đảm nhiệm vai diễn chính từ rất lâu rồi. Tổng kết lại, đậu phụ là một món ăn đơn giản nhưng phản ánh cách sống của người Nhật. Nếu nhìn kỹ, đậu phụ gần như phản ánh rất rõ phong cách người Nhật nhìn cuộc sống này. Đơn giản, nhẹ nhàng, không phô trương nhưng lại tinh tế và có thể biến hóa theo nhiều cách khác nhau. Chính vì vậy mà suốt hàng trăm năm, đậu phụ vẫn giữ một vị trí rất đặc biệt trong bữa ăn của người Nhật. Một miếng đậu trắng mềm nhìn thì rất bình thường, nhưng phía sau nó là cả một câu chuyện dài về lịch sử, tôn giáo, địa lý và văn hóa. Và có lẽ đó cũng là lý do mà đến tận ngày hôm nay, khi bước vào một quán ăn nhỏ ở Nhật Bản, bạn vẫn rất dễ dàng bắt gặp những hình ảnh của đậu phụ. Một bát canh miso nóng với vài miếng đậu phụ trắng nổi bên trong. Một chi tiết nhỏ thôi, nhưng lại là thứ gắn bó với người Nhật trong suốt hàng trăm năm. Đó là một câu chuyện đầy thú vị về cách người Nhật ăn đậu phụ. Bạn có thích cái món đậu phụ này hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.